Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách kiểm tra một model của TV Samsung. Con này là con 46EH5300 RXXV. Tôi xem con này hiện tượng làm sao. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn vào xem là nó có đèn đỏ không ạ. Đây có đèn báo. Có đèn đỏ báo đây, nhưng mà bật lên các bạn xem ạ. Có đèn đỏ báo, nhưng mà khi mình bật nguồn lên thì chỉ có đèn đỏ nó nhấp nháy. Đấy. Và màn hình không chạy. Đấy. Thì bây giờ tôi sẽ mở ra và tôi sẽ kiểm tra xem là với cái hiện tượng như thế này thì nó bị làm sao. Các bạn chờ một chút đi, bây giờ tôi sẽ mở tivi ra. Con này sửa lần đầu tiên đi, không có tem niêm phong. Hãy còn tem niêm phong của bên Samsung. Và model sửa chữa này là model 46EH5300R. Các bạn xem. Không được. Con này sử dụng nhiều để thấy là rất là bụi bẩn. Đối với dòng TV Samsung thì khi mà mình rút cái tín hiệu nguồn cấp cho bo chính như này thì thông thường là nguồn nó sẽ mở, tất cả các nguồn nó sẽ mở. Thì bây giờ các bạn sẽ cắm điện vào xem là nét màn hình nó có chạy không. Nét màn hình và tất cả các nguồn phụ, nguồn 13V, nguồn 5V cấp trước đã có đầy đủ chưa. Đây, khi mà tôi cắm nguồn vào ấy, thì tôi thấy là bị mất cái điện. Tôi nhìn đi qua cái khe sáng này tôi không thấy nét màn hình nó sáng. Thì con này thì tôi đoán là nó đang bị hỏng nguồn rồi. Anh đi. Bây giờ mình sẽ kiểm tra này. Nhất là đo nguồn vào ở hai cực đầu nguồn xem có điện áp, nâng áp 400V có chưa này. Đã có nâng áp 400V, 390V đây. Sát. Và con này chứng tỏ là khi mà mình cắm, mình loại bỏ cái rắc tín hiệu này ra này, cái rắc nguồn cấp cho bo khiển, bo chính này ra. Khi mà mình loại bỏ cái rắc này ra thì nguồn nó đã chạy rồi.
nguồn nó đã chạy thì chính tỏ là nguồn cấp trước chạy và nguồn nâng áp đã chạy rồi, có lệnh đưa về để đóng mạch nguồn, nhưng mà cái nguồn cấp sau chưa chạy, cho nên là dẫn đến là nguồn cấp sau là nguồn cấp cho thứ nhất là nét màn hình và thứ hai nữa là nguồn 13V là chắc chắn là tôi thấy là chưa chạy, cho nên là TV là có hoạt động, nó chỉ hoạt động được nửa chu kỳ, nghĩa là hoạt động ở cái nguồn thứ nhất là nguồn 5V cấp trước là đã có rồi, cho nên là đèn đỏ nó mới có. Khi mà có đèn đỏ rồi ấy, thì các bạn dùng điều khiển hoặc là các bạn nhấn tay, các bạn nhấn phím open, phím mở nguồn ấy, thì nó đã có lệnh mở nguồn rồi, nhưng mà cái nguồn cấp sau nó chưa chạy. Đây các bạn nhìn cái mạch nguồn vào đây, nguồn cấp sau này nó chưa chạy, cho nên là nó dẫn đến hiện tượng là nó chỉ nhấp nháy như vậy thôi, bởi vì cái nguồn 13V cấp cho bo chính này nó chưa có để nó đóng tất cả các điện áp cấp cho IC được, IC chính cho bo chính rồi, và điện áp nguồn cấp cho nét hoạt động. Đấy, thì bây giờ các bạn là phải kiểm tra và các bạn sửa cái nguồn cấp sau của con này thì tôi kiểm tra nhiều thì nó cũng rất là hay chết cái con IC nguồn cấp sau dài này 2, 4, 6, 8, 9 chân, IC 9 chân. Tôi kiểm tra sửa nguồn nên là mình sẽ bỏ cái và trước khi vào sửa thì tối thiểu là một người thợ thì phải biết được là cách phân biệt thế nào là nguồn cấp trước và nguồn cấp sau. Thì thông thường là con này thì nhìn qua mình sẽ biết được là nguồn cấp trước thì nó là thường nó qua cái cuộn dây bé này, IC cấp trước đây, nguồn cấp sau đây, cuộn dây to này, và IC nguồn cấp sau đây, nâng áp này. Rồi ok, 400V đã có rồi. Bây giờ nguồn cấp trước mình kiểm tra sơ đẳng đã thấy có rồi, và bây giờ là phải tập trung vào cái nguồn cấp sau như này và con IC này, tại sao nó chưa chạy. Đấy, thì bây giờ mình phải kiểm tra và đo xem có chạm chập ở đâu không. Bạn có thể kiểm tra sơ đẳng xem nào. Mấy con diode nắn nguồn ra, nguồn cấp sau này không chập này. Ok, mình đo thấy có một con diode này, là diode gì đây? Diode nguồn cấp sau nó hai con, con này nó có một con điện trở kim xuống mát kèm theo với lại con diode, mình tưởng nó chập nhưng không phải. Không phải này. Đây diode nắn nguồn ra 13V đây. Nói chung là cái mấy con diode ghi map đầu ra là không con nào chập. Và thông thường thì tôi thấy là nó toàn hỏng ở cái khu vực này, khu vực IC về cái IC nguồn cấp sau này. Rồi mình đo xem nào, hai đầu tụ nọc nguồn nó còn tích điện không, sờ vào nó giật cho. Rồi trở về không rồi. Thao tác bây giờ là các bạn phải loại bỏ cái keo này, cái keo bảo vệ này, bảo vệ chống ẩm hay sao này, thường nó là dùng để nhiệm vụ nó chống ẩm. Loại bỏ cái keo của con IC 9 chân này, 9 chân là nguồn cấp sau. Nghĩa là đối với TV Samsung như model này ấy, thì tôi thấy là như thế này ấy, kiểm tra thì các bạn biết rồi đấy, ta bị hỏng nguồn cấp sau thôi. Còn nguồn cấp trước và nguồn nâng áp thì đang chạy hoạt động bình thường. Chính vì vậy mà bây giờ thì các bạn chỉ loại trừ về đo kiểm tra và sửa chữa bằng nguồn cấp sau như thế này.
như thế này thì thông thường mà các bạn mà có sưu tầm được một số cái vỉ nguồn thì rồi sau khi các bạn vệ sinh keo thì mình sẽ làm một số cái thao tác cơ bản để đo nguội xem mà cái con IC này nó chết kiểu gì. Ở đây này tôi nhìn chân nó hở ra đây này, chân của IC này hở ra này, roác như thế này ra thì trước mắt thì tôi sẽ hàn lại chân IC của con này. Bạn hàn lại chân IC của con Samsung này. Thường tôi thấy là cái con nguồn của Samsung nó dùng con công suất to như này, nó hay bị chạy nhiều, nó nóng, nó hay bị chân công suất này nó thiếu con này thôi, chứ còn mấy con dùng đèn trường ngoài rời thì lại không bao giờ nó bị nóng chân ra. Dòng này thì chạy bền, nhưng mà khi mà mở hở chân ra này tôi thấy là toàn bị chết nguồn. Con IC nguồn này cũng tương đối là khó mua. Này phải đặt linh kiện của những cái anh em người ta chuyên bán linh kiện này đặt thì sẽ có. Các bạn xem video của tôi thì các bạn cố gắng kích vào chia sẻ hộ mình nhé, để cho nhiều người biết. Vì là mình cũng bỏ công ra mình làm những cái video như thế này thì cũng chỉ mong là được nhiều người ta biết đến, anh em thợ thuyền biết đến để ủng hộ kênh cho mình. Thì mình cũng có một cái động lực, mình cũng có động lực thấy anh em xem nhiều này, mình cũng có động lực của mình với làm nhiều video để mình chia sẻ lên. Sau khi tôi hàn lại thì mình bật nguồn lên và mình đo thử xem nào. Chẳng may nó nguồn nó ra luôn được thì tốt, bởi vì là tôi thấy cái chân, một chân của con IC công suất này nó cũng đang mất nguồn rồi, nguồn ra rất yếu, 200V, nguồn 200 không ra được. Nguồn 5V, đây nguồn 5V không nói rồi, nguồn 5V thì phải có rồi, nguồn 13V vẫn chết nguồn cấp sau các bạn ạ. Bây giờ xem nào, tụ nòng nguồn đây. Nguồn cấp cho công suất này có rồi, nguồn là 24V. Con này chết IC rồi. Con này thì các bạn phải mở ra input IC ra là các bạn sửa thôi. Thay con IC mới khác là tôi thấy là nó sẽ chạy ngay mà. Vâng, bây giờ tôi sẽ hút con IC nguồn cấp sau này ra và tôi thay một con IC mới. Mình quay bằng điện thoại iPhone cho nên là nhiều lúc cái giọng thu của con iPhone của mình nó có vẻ nó kém, cho nên là các bạn nghe có vẻ hơi bé.
Sau khi mình thay xong con IC thì mình sẽ được một cục bông nguồn như thế này. Thì bây giờ các bạn phải kiểm tra lại xem nào nó có bị chạm trập gì nữa không này. Rồi mình để đây, mình thấy là tạm thời ổn này. Bây giờ tôi sẽ cắm điện vào. Cắm điện vào và tôi cho hoạt động, cho bông nguồn nó hoạt động, và mình sẽ đo lại một lần nữa. Các bạn có nhìn rõ không ạ? Rồi, ok đúng không? Bây giờ mình sẽ bật nguồn lên và 1 kim đồng hồ mình để mát, và mình sẽ đo mấy con cầu nắn ra này, đúng không ạ? Như thế này là nguồn đã chạy đây 160V, nguồn cấp cho nét màn hình là 160V đã có. Nguồn cấp cho nét màn hình là 160V này. Ok, đã chạy vào cái nguồn 13V này. Đấy, 12,7V. Ok, chứng tỏ như thế này là cái nguồn IC, nguồn cấp sau hỏng. Và bây giờ các bạn sẽ lắp mạch vào TV vào và các bạn thử. Bây giờ tôi lắp TV vào và tôi lắp vào TV và tôi thử cho các bạn xem nhé. Đấy. Với model này tôi giới thiệu các bạn và hướng dẫn các bạn cách sửa TV Samsung hỏng nguồn cấp trước, nguồn cấp sau. Đây, bây giờ tôi cắm nguồn thử thì nét màn hình này nó phải sáng. Đấy, ok. Thì các bạn có nhìn thấy không ạ? Khi mà tôi cắm nguồn vào và nguồn đã chạy thì những cái nét màn hình nó sáng qua những cái khe này, lỗ này. Tôi biết là nguồn như thế này là nguồn đã chạy tốt rồi. Đấy. Thì bây giờ các bạn việc tôi cắm nguồn tín hiệu nguồn vào này. Nguồn cấp cho bo chính này. Rồi có đèn đỏ đúng không? Tôi thấy có đèn đỏ, bây giờ tôi sẽ bật nguồn lên. Các bạn xem. Ok, như thế này đúng không ạ? Đấy, như thế này là tôi đã sửa xong thành công một con TV 46 inch của Samsung bị hỏng nguồn cấp sau. Đấy. Thì như mọi model thôi, mọi video thôi, thì con này nó cũng bị hỏng nguồn, nhưng mà con này là hỏng nguồn cấp sau, không phải hỏng nguồn cấp trước. Thường hỏng nguồn cấp trước thì sẽ không có đèn đỏ báo, nhưng mà con này có đèn đỏ báo nhấp nháy. Đấy. Thì video này tôi muốn giới thiệu các bạn một video hướng dẫn sửa nguồn cấp sau của TV Samsung. Rồi, bây giờ mình sẽ đóng TV lại và mình thử thôi. Mình sẽ đóng TV lại và mình thử cho chạy. Thông thường mà phát hiện ra đúng bệnh như này mà mình thì mình sửa nhiều mà nó hay hỏng những con IC, hay hỏng con IC to này thì thay vào thì thường nó rất là nành, nó chạy ngay, bởi vì là tôi thấy là nó toàn bị khi mà nó chết thì nó toàn bị hở chân linh kiện, ở chân công suất ra, nó làm việc lâu ngày nó nóng quá, nó
cái mối hàn nó không được tốt cho nên nó hở ra, cho nên nó nóng vậy. Nó nóng, nó mở, nó tự chết. Mình thay cái mới vào thường là nó sẽ chạy luôn. Đấy. Thì với video này thì tôi sẽ cũng xin kết thúc ở tại đây. Cảm ơn anh em đã ủng hộ kênh và nhớ chia sẻ video dùm mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video mới lần sau. Tạm biệt và chào anh em.